Việt Nam lọt top 8 quốc gia hấp dẫn nhất để sinh sống khi về hưu. Một tạp chí Mỹ vừa tiết lộ danh sách 8 quốc gia hấp dẫn nhất để sống khi về hưu, trong đó có Việt Nam với mức sinh hoạt thấp hơn New York, Mỹ 49%. Tùy quan điểm của mỗi người, nghỉ hưu được định nghĩa theo các cách khác nhau. Đó có thể là thay đổi nghề nghiệp từ công việc có thể nuôi sống gia đình sang một ngành nghề phục vụ nhiều hơn cho sở thích đam mê. Với một số người, nghỉ hưu là lúc mà họ có thể thay đổi môi trường sống, chuyển đến một quốc gia khác để nghỉ dưỡng trong phần đời còn lại. Việc lựa chọn chuyển đến một thành phố, quốc gia khác để sinh sống sau khi về hưu là một xu hướng không còn quá xa lạ trên thế giới, đặc biệt là đối với những người đang sinh sống tại các quốc gia hay thành phố đắt đỏ. Quyết định sang một nơi khác sống có thể giúp họ giảm chi phí sinh hoạt, đồng thời mang lại nhiều trải nghiệm mới mẻ. Tuy nhiên, chi phí sinh sống ở mỗi nơi còn phụ thuộc vào vị trí, lối sống và nhu cầu của mỗi cá nhân. Khí hậu, vị trí, khả năng tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe, ngôn ngữ, vấn đề thị thực và thu nhập là những yếu tố mà người nghỉ hưu sẽ cân nhắc để chọn nơi sinh sống. Dưới đây là danh sách các quốc gia được bình chọn là nơi có chi phí sinh hoạt rẻ để sống khi về hưu. Việt Nam được bình chọn là quốc gia hợp lý để nghỉ hưu, đặc biệt là đối với những người ưa mạo hiểm, thích phong cảnh, ẩm thực, lịch sử và văn hóa Đông Nam Á. So với Mỹ, Việt Nam có mức phí sinh hoạt thấp hơn khoảng 49% và giá thuê nhà thấp hơn khoảng 75%, tùy thuộc vào các tỉnh, thành phố. Tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi tập trung nhiều cộng đồng người nước ngoài lớn nhất cả nước theo International Living, mức phí sinh hoạt vẫn thấp hơn 62% so với New York và giá thuê nhà thấp hơn khoảng 83%. Dịch vụ chăm sóc sức khỏe ở Việt Nam, với cả hệ thống công và tư, được đánh giá là có giá cả rất phải chăng. Ở đây có nhiều bệnh viện quốc tế lớn và hầu hết nhân viên y tế đều nói tiếng Anh. Mexico nằm ngay phía nam biên giới Mỹ. Mexico là điểm đến phổ biến cho những người về hưu cũng như đi nghỉ dưỡng. Đất nước này có khí hậu ấm áp, đường bờ biển dài và nhiều thành phố xinh đẹp đáng sống. Chi phí sinh hoạt ở đây tương đối thấp, đặc biệt là ở các tỉnh lẻ. Ở Cancun, một khu du lịch trên bờ biển Caribbean, chi phí sinh hoạt thấp hơn 61% so với New York và giá thuê thấp hơn 85%. Còn tại San Miguel de Allende, một thành phố của Mexico với khá đông người nước ngoài sinh sống, chi phí sinh hoạt thấp hơn 57% so với New York và giá thuê nhà thấp hơn 76%. Những thành phố này và nhiều thành phố khác thường có chương trình giảm chi phí và cung cấp các tiện nghi đi kèm cho du khách sống trong khu nghỉ dưỡng hoặc cộng đồng người nước ngoài. Ecuador với đường bờ biển dài hàng dặm dọc Thái Bình Dương, Ecuador sở hữu một ngọn núi lửa đang hoạt động, phong cảnh tự nhiên đẹp và nhiều cộng đồng người nước ngoài. Ecuador sử dụng đồng USD làm đơn vị tiền tệ của và nhiều người ở các thành phố lớn nói tiếng Anh, rất thuận lợi cho người nước ngoài đến sinh sống. Tổng chi phí sinh hoạt ở Ecuador thấp hơn 49% so với Mỹ. Tại thành phố Cuenca, di sản thế giới được UNESCO công nhận và là cộng đồng nổi tiếng dành cho người nước ngoài, chi phí sinh hoạt rẻ hơn đến 62% so với New York và giá thuê nhà thấp hơn khoảng 88%. Costa Rica, quốc gia Trung Mỹ này sở hữu cảnh quan đa dạng với rừng rậm, rừng nhiệt đới, thành phố hiện đại và bãi biển. Mỗi vùng có khí hậu, môi trường và chi phí khác nhau, nhưng chi phí sinh hoạt nói chung thấp hơn khoảng 38% so với Mỹ và giá nhà ở thấp hơn trung bình 72%. Thậm chí ngay tại thủ đô San Jose, chi phí sinh hoạt thấp hơn 55% so với New York và giá thuê thấp hơn 82%. Bồ Đào Nha đã trở thành một trong những điểm đến phổ biến nhất cho cả người về hưu và du khách ở mọi lứa tuổi từ khắp nơi trên thế giới. Chi phí sinh hoạt ở đây thấp hơn khoảng 37% so với Mỹ và giá thuê nhà rẻ hơn khoảng 54%. Ở thủ đô Lyon, phí sinh hoạt vẫn thấp hơn khoảng 53% và tiền thuê nhà thì thấp hơn đến 70%. Panama được xếp hàng đầu trong danh sách những nơi tốt nhất để nghỉ hưu vào năm 2022 trên bảng chỉ số hưu trí toàn cầu hàng năm của International Living. Panama là một điểm đến nghỉ hưu phổ biến trên thế giới. Chi phí nhà ở trung bình thấp hơn khoảng 58% so với ở Mỹ và chi phí sinh hoạt chung thấp hơn khoảng 31%. Chi phí trên sẽ khác nhau tùy thuộc vào từng vùng. Ví dụ ở thành phố Panama sẽ có mức phí sinh hoạt thấp hơn 49% so với New York và giá thuê nhà thấp hơn 74%. Montenegro với phong cảnh đẹp, nằm ở châu Âu, người dân thân thiện và chi phí sinh hoạt thấp. Montenegro thực sự là một nơi hấp dẫn để nghỉ hưu. Chi phí sinh hoạt trung bình ở Montenegro thấp hơn 48% so với Mỹ và giá thuê thấp hơn khoảng 75%. Tại thủ đô và thành phố lớn nhất Podgorica, chi phí sinh hoạt thấp hơn 64% so với New York và nhà ở thấp hơn khoảng 90%. Colombia, quốc gia Nam Mỹ này sở hữu nhiều bãi biển, rừng nhiệt đới, núi và thành phố phát triển. Chi phí sinh hoạt ở Colombia thấp hơn khoảng 62% so với Mỹ và tiền thuê nhà thấp hơn 82%. Ở mỗi thành phố và cộng đồng dân cư, chi phí sẽ khác nhau. Tại thành phố Bogota, chi phí sinh hoạt thấp hơn 71% so với New York,
và nhà ở thấp hơn 88%. Hệ thống chăm sóc sức khỏe của Colombia có các bệnh viện công và tư hiện đại, với dịch vụ chăm sóc giá cả phải chăng chất lượng cao. Cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh TVT Movie. Nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và xem được những video mới nhất nhé!